Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xa nhà vắng tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phụ rể. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, chưa đầu nón giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi chung của hai gia đình. Tác phẩm được diễn cho hai nhà, hôm nay xin xin phép được diễn ra trên trận đấu chương trình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, chưa đầu nón giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời trình phẩm phẩm lễ. Thứ hai là bái chủ quyền, thứ ba là bái ông bà của bác nhận tiền, thứ tư là trình tính vật đính hôn và tiền xin lễ, thứ năm nếu được đồng thuận chung của hai gia đình. Hôm nay là cái ngày lễ du quy của hai cháu, là ngày mai cháu đã về nhà chồng. Nếu chủ hôn nhà gái cho phép, chúng tôi xin tiến hành cái lễ nhập gia để cho cháu biết cha và biết mẹ hai bên. Và cuối cùng là cái phần lễ kiếu. Thì nội dung chương trình của buổi lễ hôm nay gồm có bao nhiêu ý như thế, thì xin ý kiến của chủ hôn nhà gái có góp ý thêm phần nào không? Phẩm lễ trước xin thượng lên phúc Phật tổ, sau mời quý vị cùng dùng cái chúc phúc cho hai cháu. Xin trân trọng kính trình. Em đi ra mắt cha mẹ anh ở quê nhà, lòng hân hoan trào dâng niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoang hương mùi tóc em. Ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình bình. Ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Mong sao cho mẹ anh sẽ thương em, thích em nhiều, cũng như anh từng yêu, từng thương, từng thương. Thưa bà, nhưng mà ở đây là trước thì xin thầu mẫu xin phép là chủ hôn nhà gái cho cháu mà trên hạ cho ta mãi thân nhớ. Xin lớp trên này cho ta mãi thân nhớ. Mời anh khen em là cô gái xong. Tiếp đến là làm lễ cho nó mà có thành tiền. Nhờ đại diện nhà gái giới thiệu cho em xin mời bà ở đây cho cháu làm lễ cho mãi. Cho em mẹ anh muốn đôi ta thành đôi. Mẹ ơi thế giới trong con bao niềm vui. Đưa em đi ra mắt cha mẹ anh ở quê nhà, lòng hân hoan trào dâng niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoang hương mùi tóc em. Ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Và có phần tư trang cho cô dâu, một đôi bông, một sợi dây, một cặp nhẫn và chiếc vòng.
xin trân trọng tiếp đình với quý tập họ nhà gái được rõ. Và tiếp đến xin chủ hôn nhà gái cho phép cháu nó ra nhận tín vật đính hôn, xin trân trọng. Duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mai là cháu nhà nhà chồng và mai theo chồng, thì hôm nay cho phép để giới thiệu cho cháu nó nữa. Thì hôm nay với cái công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ hai bên nuôi cháu đến ngày phụ lớn, và hôm nay đến ngày dưỡng vợ gả chồng cho hai cháu, với những cái tình cảm mà cha mẹ hai bên dành cho hai cháu của tôi, không biết lấy gì để đáp, hai cháu của chúng tôi mới mượn tôi thay lời mời cha mẹ, mời mẹ ăn món chầu, mời cháu uống rượu để cháu lại tạ ơn, tạ đáp lại phần công đức sinh thành dưỡng dục của cha mẹ. Xin đúng rồi, xin mời mẹ hai mẹ dùng chầu. Cảm ơn. Hôm nay nếu là đã nhận tín vật đính hôn là nhận hai con, bởi như hôm nay là hai nhà chúng ta đã kết thành thông gia, thì hôm nay mời đại diện của nhà gái và nhà trai đứng dậy bắt tay giao hòa và gửi cái phần chuyện tại hôm nay tốt đẹp, thì cầu chúc phúc cho cháu, rồi xin chân thành cảm ơn. Em uống cho anh đi. Chuyện tình của tôi và em trong sáng như trăng rằm, từ đầu bên nhau ta cùng mơ về tương lai nhé em. Có trăng có sao trên trời, có anh có em bên đời, mình cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhạc hoa trông giống như thiên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la, mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua, có phải em là sương mờ mà dần kín lối đi, làm mây say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trầm thương trầm nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên đàn tâm bừng làm anh thấy xôn xao, cố gắng anh cày năm này để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây bên dòng sông ai nhạc hoa trông giống như duyên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la, mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua, có phải em là sương mờ mà dần kín lối đi, làm mây say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trông thương trông nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên đàn tâm bừng làm anh thấy xôn xao, cố gắng anh cày năm nay để làm sao cưới em.
nào phải gió bay qua. Có phải em là sương mơ mà giăng kín lối đi, làm anh say đắng biết bao lần đây, cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trọn thương trọn nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên làng tưng bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để đón xa cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây, hợp đôi mắt em rồi. Mang trái cây trầu cao chúng ta cùng tận duyên. Có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Bây giờ đến nhà xin kính trình với chủ hôn nhà trai đỏ. Và tiếp đến thì cái phần làm lễ cao lương được chủ hôn nhà trai thông qua đã mỹ cho thầy giáo. Như vậy thì hôm nay tôi xin thay lời chủ hôn nhà trai xin giới thiệu một số thông gia ông bà cô bác hiện tiền để cho cháu được gặp lễ ra mắt. Kính trình với bác công gia, thì hôm nay là ngày thành hôn của cháu Tuấn và bác là người cao niên đã từng đi qua. Hôm nay là ngày thành hôn của cháu, thì nhờ bác có những cái lời gì để trao đổi cho cháu, cháu và hai cháu nó sắp được hạnh phúc lâu dài. Xin trân trọng, kính mời bác. Cô chú bên ba của cháu Tuấn cùng lại để chung vui với cháu trong cái ngày lễ thành hôm nay. Xin trân trọng kính mời cái cô mới xưa. Cô là nhớ mà mời cô Năm đó. Lớn thì cô Năm mà đầy đầy đó. Đây luôn mà. Trời tiếng rồi nè. Bây giờ còn bà nội nữa không? Tiếng rồi nè, chú ba nó ngồi em khỏi. Bộ lễ phải không? Tôi uống 2 ly một lượt à. Mời rượu nấy nè em. Mời rượu
rượu bà. Rượu mời hai con kìa. Không, bà con hết. Miễn đi con ơi. Không phải mời chứ. Mời nhưng mà. Quá ngọt. Không, sạch miếng miếng lắm. Không có. Hay nè, hai miếng miếng. Nếp miếng. Cô xin tất lời, bằng bên cô chú xong. Tiếp đến là mời cậu mở cái gì. Đầu năm nữa, cuối năm nữa đây. Đầu năm nữa hả? Đầu dữ vậy? Cũng năm chứ cũng được năm gửi chứ, nhưng không có năm. Quá đã. Chạy xuống một chỗ nào không nóng hết cho mày. Đâu kia được đổ mồi. Uống miếng hết chạy xuống một chỗ nào không nóng mát. Ngủ mà. Nó đầu đầu năm nữa, cuối năm nữa rồi cháu dâu phải cười tức tức tức. Hai đứa, hai đứa thì một lần bên cạnh đó thì không quên bao giờ quên cái tình cảm mà tất cả các chị em ở trong gia đình là những người đã sống cùng với cha với mẹ trong cái thời gian khá lâu. Bây giờ hôm nay trong cái ngày vui của hai em thì mời chị về uống một ly rượu trong cái ngày thành lập gia cháu và mong rằng mình là những người chị trong gia đình có những cái gì hiểu ý cha mẹ thì nhờ anh chị tạo điều kiện dễ dàng để cho em mình nó về sớm hòa nhập với môi trường sống ở mới ở tại gia đình. Xin mời các cháu. Chị hai trước đi, chị hai. Anh hai đâu? Đừng đừng thiếu ba là luôn á, đầu năm cuối năm luôn hai đứa tụng tốt bây giờ đó. Hai đứa cho năm hạnh phúc. Trời hơi cản luôn. Trời ơi, dép đủ chưa đủ hơi dép không chứ. Đưa anh hai cho con. Anh chị ba đi. Trước đây. Anh thấy mời chị ba đi. Còn chị nữa đâu? Rồi, hai con hai cháu xá hai xá. Kính trình hội đồng dân tộc và anh chị đã sang tiếp đến không quên những cái tình cảm ưu ái mà của bà con chòm sớm bạn bè thân hữu của cháu Tuấn cũng như của gia đình anh chị Tư đã nhấn chút thời gian đến đây dự cái lễ thành hôn của hai cháu với những cái tình cảm mà ông bà cô bác anh chị bạn bè thân hữu của gia đình và của các cháu đến dùng lợi dự bữa tiệc thành hôn vui vẻ. Bên cạnh đó thì mong rằng các bạn có những cái ý kiến gì tốt đẹp nhờ vô đây để dùng chung rượu và trao đổi những cái ý lời hay ý đẹp với đôi tân hôn và tân lang. Cha mẹ đã dành trọn tất cả cho con mà hôm nay là tôi xin mạn phép để làm cái lễ sau cùng là hôm nay thì hai cháu nó về rồi hôm sáng mai cũng nhờ cha mẹ hai bên tạo điều kiện dễ dàng cho cháu nó về sống với môi trường mới. Thứ nhất là cháu Tuấn về sống với bên nhà gái được gặp nhiều sự dễ dàng hướng dẫn của cha mẹ cũng như thế về đây với bên gia đình anh chị thì nhờ anh chị hướng dẫn cho cháu nó về rồi nó sớm hòa nhập với môi trường mới của gia đình mình. Bên cạnh đó hai cháu không quên cái tình nghĩa cao đẹp cao quý của cha mẹ hai bên đã dành trọn cho con suốt thời gian 20 mấy năm qua rồi đến hôm nay là chuyện vợ đã chồng với những cái tình cảm của ai đó thì hai cháu không biết lấy gì hơn chỉ mời cha mẹ hai bên chung một chung rượu để cháu là làm để tạ ơn. Xin trân trọng kính mời.
anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái dung trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng để hai họ được làm xuôi gia. Con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng những lời chúc nhau. Chương trình hội đồng dân tộc phần lễ đến đây đã xong. Tiếp đến mời quý vị dùng trà, sau đó đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau. Bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền, mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mãi đẹp tình phu thê. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ba, go! Giờ nãy là hôm nay bà con trong cái buổi đầu ngày mai, vợ con mới về tập mình nhà gái, ba và con là người chăm của gái kìa, là cái người cận thị bà con, không quen đâu rồi, bà con đâu, trước bà con hỏi cho biết. Anh đó là người du bên đây à, người ở đây á. Muốn bà hỏi cho biết, hỏi sao biết được không? Luôn nè. Kêu theo dây giới rồi. Kêu hả? Đúng là bắt ghế đi đây nha. Ở đây rồi. Cháu mẹ phải mua. Năm nào quê ta quá chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu kén, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc hết như nhau. Hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà.
nè nè anh Tám, tôi mời anh một chén nè câu sao. Cùng ly ta rót đèn, riêng ly này tôi chúc trao tầng la. Riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Vô xin mời cô bác, ta cùng giải khát cứ uống mừng. Xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. Ca khúc rất là dễ thương của nghệ sĩ Hoàng Thiên Thơ, ca khúc Tâm Lưu Lý Tưởng. Xin vị cùng lắng nghe. Tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, vẫn
nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tấm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quáng trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên tình sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, đúng rồi, em cầm không tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nào bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Còn khóc thì em ơi buồn đi em.
Bye.
Thank you.
xanh hết năm nay. Rồi mình xin khóm trúc xinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Cúp leo lý thường mùa anh và mùa em. Tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tú leo tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với tú leo tranh. Hãy
chẳng ngờ ta vẫn cứ đồng chơi. Anh nhất hành tinh em, còn em nhất trần đời. Từ nơi đâu đến đây cho anh mơ giấc mơ thần tiên, anh
yêu em nhiều lắm hỡi người ơi. Em từ nơi đâu đến đây để cho anh yêu em đắm sâu, cả thế giới này yêu chỉ mình em. Một khúc hát yêu thương tặng đường này, con tim sao tổn thức đợi chờ ngày đêm em nhớ anh. Còn đời dây ngẫu trăm năm bền lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay huyền hoàng, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàn hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như áng chiều trôi, lời chót lời đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, em là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Lên không một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều. Mơ người yêu thủy chung,
mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngẫu trăm năm bền lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàn hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như áng chiều trôi, lời chót lời đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, em là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi. Hoàng tử của em, hoàng tử của em không cần giàu sang, hoàng tử của em đừng đắng đàn hoàng. Hoàng tử của em yêu chỉ mình em thôi, không bay bướm là lời, không như áng chiều trôi, lời chót lời đầu môi. Ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng lần ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đây những vàng trao nàng đính ước, cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đây những vàng trao tràn đỉnh nước, mong ngày mai con đàn cháu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng lần ly. Xin con đường ngày xưa ta chưa thank you.
Bye.
xin đời anh sẽ yêu mãi tôi, yêu em lòng say suốt đời. Anh đã bỏ quên đèn cháy dưới cơn và còn tình rất chung tình. Gần nhau mấy tháng mà nhớ thương bao lâu, tình yêu đôi ta đã sao? Vợ chồng anh với em cùng xây ước mơ.